Cây này là Zippo La Mã, tình trạng là new full box. Đây là bót nhựa zin. Sản xuất năm 1997, 13 La Mã. Chủ đề là khắc ăn mòn đổ sơn, quần đảo Hawaii của Hoa Kỳ. Đây là khắc rất là đẹp. Cốt là đồng nguyên khối, mạ chrome bóng. Tình trạng là đẹp không tì vết nhé. Tay mình có ngoang thì động vào nó ngoang thôi, còn đâu là bên trong còn dính nguyên bụi đá. Vỏ ruột trùng năm 1997. Bật lửa Zippo chính hãng. Các đường nét sắc sảo, cổ đá cao, chốt tán tròn đều, bánh xe cắt xẻ xéo sâu. Cây Zippo La Mã rất là đẹp. Ok nghe.